Dịch thuật Vạn Tín xin gửi lời chào trân trọng tới quý khách hàng và quý cộng tác viên. Trong tất cả các tình huống phiên dịch, sự trung thành với nội dung và cách diễn đạt của diễn giả ở ngôn ngữ nguồn là vô cùng quan trọng. Tuy nhiên, đôi khi những sự cố trong phiên dịch như không nghe hiểu những gì diễn giả chia sẻ vẫn có thể xảy ra. Vậy những phiên dịch viên lúc này nên làm gì để đảm bảo sự kiện vẫn diễn ra suôn sẻ và không khiến những người tham gia cảm thấy khó chịu? Hãy theo dõi tiếp video để Vạn Tín chia sẻ với bạn câu trả lời nhé! Sẽ có nhiều người lựa chọn việc chém gió nội dung vì nghĩ sẽ không ai phát hiện ra, nhưng thực tế điều này sẽ có rủi ro rất lớn. Và đừng làm điều đó nếu bạn là một phiên dịch viên chuyên nghiệp nhé! Hãy cùng tham khảo một số cách xử trí được Vạn Tín chia sẻ bên dưới. Cách đầu tiên, đề nghị diễn giả lặp lại nội dung. Đây là cách đơn giản và dễ thực hiện nhất. Một phiên dịch viên chuyên nghiệp sẽ không ngại hỏi những điều mới. Bạn nên chủ động nhờ diễn giả lặp lại hoặc giải thích điều họ vừa nói nếu là thuật ngữ chuyên ngành mà bạn không biết để chắc chắn truyền đạt chính xác ý của diễn giả. Sự thành thật sẽ luôn đáng quý và được mọi người trân trọng. Bạn hãy cứ dũng cảm học hỏi và cố gắng làm tốt công việc của mình. Cách thứ hai, nhờ đồng nghiệp trợ giúp. Đối với những hội thảo lớn thường sẽ có 2 phiên dịch viên làm việc luân phiên, chính vì thế mà bạn có thể nhờ đồng nghiệp trợ giúp khi cần. Và ngược lại, bạn cũng đừng quên giúp đỡ lại khi họ gặp khó khăn trong quá trình phiên dịch. Bạn có thể viết những lời nhắn và một tờ ghi chú nhỏ và đưa cho họ, hoặc tắt mic để đảm bảo không có một tạp âm nào đó vô tình được thu vào mic và mọi người có thể nghe thấy. Vừa rồi là 2 cách xử trí hiệu quả nhất của các phiên dịch viên khi không nghe hiểu những thông tin diễn giả chia sẻ. Hy vọng những thông tin này sẽ đem lại nhiều lợi ích cho công việc của bạn. Nếu bạn hay bạn bè, người thân, đối tác của bạn còn đang băn khoăn chưa biết xử lý ra sao với các dịch vụ phiên dịch, công chứng hay bản địa hóa, hãy liên hệ ngay số 0906 246 555 để được Vạn Tín tư vấn, hỗ trợ miễn phí giải pháp phù hợp và nhanh chóng. Nếu có bất kỳ ý kiến đóng góp hay có câu hỏi về các dịch vụ ngôn ngữ và các vấn đề liên quan, bạn có thể đặt câu hỏi trực tiếp dưới phần comment của video này hoặc truy cập vào website dịch-thuật-vạn-tín.com để được hỗ trợ trực tuyến. Chúc cho công việc kinh doanh của bạn và công ty của bạn may mắn và thành công. Nếu thấy video của bên mình hữu ích, đừng quên ấn like, share và đăng ký kênh để tiếp tục nhận được các video hữu ích miễn phí từ Dịch thuật Vạn Tín nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!